xin chào tất cả các bạn. Hôm nay thì mình sẽ dạy các bạn một cách làm slime cả tím nhé. Hôm trước thì mình mới ra một cái slime cả tím và rất là nhiều bạn nói rồi. Bây giờ mình sẽ làm slime cả tím nhé. Mình sẽ cho các bạn xem mẫu slime cả tím đây. Nó giản mà nó giản trong, nó là trong suốt đây, đó, trong suốt các bạn thấy chưa? Rất là tiếc khi qua như thế này thì các bạn không thấy được, và các bạn phải bảo quản trong hộp kín nha. Mình thì đựng trong trứng nên là cũng không sao. Tím nhỉ. Rồi nha, mình đã cho keo vào rồi đây. Keo mình sẽ cho ít thôi chứ mình không cho nhiều đâu. Cho nước vào, cho nước bằng lượng hồ nha. Mình thì làm slime nước nên là nước bằng lượng hồ. Còn bạn nào làm mà slime mà khô khô ấy, giờ mình sẽ làm slime nước, như lúc nãy mình làm ấy, giống slime cả tím chảy. Và chúng ta cũng cho ria vào trong một cái xôi. Mình cho một tí rồi, mình cho nhiều quá rồi. Nó đặc lại đấy. Mình phải dùng ít keo, là không phải là mình keo kiệt mà là mình phải dùng ít keo để mình làm nhiều slime cho các bạn xem nữa. Bởi vì mình có rất là nhiều slime chưa làm cho các bạn, như là mình muốn làm slime sô cô la, slime matcha, slime, mình chưa làm slime dâu cho các bạn nữa. Slime dâu mình làm rồi không, chưa làm. Làm bằng Ariel thì dễ hơn cho miệng nha. Cho bạn nói là Ariel có dễ hơn cho miệng không? Ô, bây giờ slime nó cứng rồi thì ở đây sẵn như đây luôn, mình sẽ dạy các bạn cách hồi phục slime cứng nha. Mình sẽ cho nước vào đây, mình đổ nước rồi đó đây, và mình đã rớt nước và nó khô lại như thế này rồi nha. Nhưng mà các bạn lỡ gọi thì nhiều Ariel thì có chót nước đi. Bây giờ nó khô lại rồi và mình tiếp tục cho Ariel nữa, bởi vì lúc nãy mình cho nhiều nhưng mà thấm nước thì bây giờ nó trở lại như vậy rồi. Bây giờ mình sẽ đổ màu vào nha. Đây là slime cả tím này các bạn, trong suốt luôn nha. Rồi bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn nha, bye bye.